chỉ cho nội chứ ăn làm gì mà kêu vậy vậy thấy là sao khó nói lắm là bị hay là bị sao bị gì đó vậy hả bị rồi sao nãy giờ giải quyết chưa chung cũng được rồi bây giờ hẹp quá tiếp đi nổi rồi phải không ok hẹp. Ok, xin chào các bạn. Hôm nay chúng tôi đang ở thành phố Cà Mau. Tôi và anh Tài hôm nay sẽ dắt các bạn đi ăn món rất là đặc biệt ở nơi này. Đó là món hủ tiếu sọ heo. Xin quý vị hãy nhìn đây. Anh Tài có muốn review vài câu không? Ok, bây giờ thì tôi được bạn Sang dẫn đi ăn hủ tiếu mỡ heo ở Cà Mau. Thì giờ tôi ở đây rồi, đồ ăn cũng dọn rồi. Có một cái chén nước chấm đây, mới nặn chanh vô. Nhưng mà chén bình thường là vậy nè. Đó. Mình sẽ để nước tương vô, mình nặn chanh vô, nặn hành vô chứ. Bây giờ mình nêm thử. Em thử thì có bình nước không? Dạ. Cảm ơn cô. Rồi nêm thử là như thế nào nè. Mới lần đầu tiên ăn nó hấp dẫn lắm luôn. Bạn cũng nêm thử đi bạn. Không, mình chờ bạn à. Em không? Béo, rất là béo lắm, ngon béo. Ok, ngon được. Giờ ăn tới cái này chắc là cũng ngon lắm. Giờ mình ăn thử miếng nha. Đối với tôi thì cái này rất là vừa ăn. Bạn dùng thử miếng thịt nè. Má nó ăn, nó vừa ăn lắm. Một xương bự thiệt mọi người, xương má đó giờ tôi mới ăn kiểu hủ tiếu má heo lần đầu. Đây thịt chấm Rất là nhiều thịt. rất là nhiều thịt luôn, thấy cục xương bự gì mà nhiều thịt chứ không phải là ít. Đây chấm bánh tôm đây, Tương chấm bánh tôm. tôm chấm bánh tôm. Đó, Thiệt miếng ớt. Điệu quá ngon. Sao vậy bạn? Cảm ơn bạn. Wow, đây là miếng thịt nè. Thịt từ miếng má nha. Ngon, ngon lắm ngon. Nó béo. Biết đây nè, biết nè. Béo lắm. Béo lắm. Quá đó từ còn nhiều đây, ai cũng nhiều mình ít có như đây đó. Đưa em ăn em. Quá. Có lộn hoài là còn thịt hoài nè, thịt đó nè, còn nữa nè, vừa thịt vừa gân nhưng mà là thịt nạc không, ngon lắm, quý vị nên thử ở đây. Sau khi tôi ăn hết cái tô này tôi cảm nhận như vậy. Thứ nhất, nước rất là béo, nó béo không có giống như cái tô hủ tiếu, bất cứ tô hủ tiếu nào mình ăn hết. Bữa tôi ăn hủ tiếu Sa Đéc nhưng mà nó không có béo nhưng mà nó ngon kiểu khác. Đó giờ là ăn xương súp cũng rất là nhiều nhưng mà nó không béo bằng cái tô này. Cái tô này rất là béo, giống như là xương má heo người ta hầm mà nó béo kiểu khác. Những cái nó xương Gân nó béo thì xương xương khác thì nó béo khác. Cái này rất là béo, ăn xong là muốn ngán luôn á, mà chưa ngán còn nữa ăn nữa được. Rồi là thịt mình có má heo á, cái xương cái gì mình sợ là xương nhiều không có thịt. Hay là nó thịt nhiều lắm luôn. Nãy quý vị thấy đó, thịt quá nhiều. Hủ tiếu rồi mì, nói chung là mọi thứ ok ăn được. Không biết giá nhiều nhưng mà thầy ăn sáng ăn trưa cũng được. Cảm ơn. Mời bạn. Kết thúc ăn hôm nay á thì chiến trường chỉ còn lại là xương thôi. Tại vì anh Tài anh nói anh đau bụng cho nên còn xương mà không thịt. Kiến nghị quý vị hãy ghé đây thưởng thức và cảm nhận chính tại một tỉnh Cà Mau này.
biết bao gì xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn.